Hello, xin chào tất cả mọi người đã trở lại với game tôi chơi game. Thì hôm nay mình sẽ mang đến cho mọi người một tựa game tên là capcut. Capcut là một trò chơi dạng platformer được phát hành vào năm 2017. Mục tiêu chính của game là vượt qua các màn chơi để giúp chú mèo trở về hành tinh của mình. Và bây giờ cùng mình bắt đầu video nào.
cùng sau bao nhiêu thử thách mình cũng đã đến được với con boss để tiêu diệt nó.